bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với nội dung tiếp theo của mình. Sorry mọi người vì khoảng tầm hơn 10 ngày nay mình không có lên video tại vì mình hơi bận chút xíu. Bận ở đây á, là bận làm nhà mới cho các bạn rắn này nè. Tại vì mình thuê thợ về làm ở nhà đó. Tại vì ở Việt Nam thì không có bán các cái chuồng chuyên dụng như ở châu Âu, người ta có bán sẵn luôn. Người ta sẽ bán từng cái khay, từng cái kệ một và mình chỉ cần mua về và mình ráp vào là xong thôi. Nhưng mà ở Việt Nam thì các cái mô hình nuôi mà hiện đại như thế này ấy, thì ở Việt Nam không có bán sẵn. Vì vậy nên là tất cả các cái phần khung hoặc là các cái chi tiết để mà làm khay như thế này này thì không có thợ không có biết, nên là mình sẽ phải thuê thợ và làm theo cái yêu cầu của mình á, nên là mình phải tham gia trực tiếp vào cái công việc đó luôn, thành ra mình không có ra được video. Trời ơi, nhìn thấy các bạn hỏi mình chừng nào ra video mà mình rất là nóng lòng luôn á. Thì hôm nay xong luôn rồi. Mình vừa mới xong mấy trăm cái khay như thế này để nuôi các cái bạn rắn của mình. Thì như các bạn đã biết thì ở Việt Nam nuôi theo cái mô hình truyền thống đó thì mọi người sẽ xây những cái hộc và có để lót gạch non ở bên dưới. Thì cái đó là nuôi theo mô hình ở ngoài Bắc á, thì cái mô hình đấy nó sẽ rất là khó vệ sinh và sức khỏe của rắn nó sẽ không có được tốt cho lắm. Nhưng mà tại vì là mọi người nuôi để bán thương phẩm nên là cái sức khỏe thì nó sẽ có hao hụt, nhưng mà cái hao hụt đó thì bà con nông dân có thể chấp nhận được. Còn mình thì mình nuôi các cái con rắn đột biến, nó có giá trị rất là cao nên là mình sẽ giảm tối đa cái việc mà hao hụt đó. Vì vậy nên là mình mới nuôi theo cái mô hình này. Tại vì để mà làm ra các cái kệ, các cái rắc như thế này ấy, thì nó sẽ rất là mắc. Một cái khay chuyên dụng để mà nuôi rắn như thế này này, nó có giá 100 mấy chục ngàn lận. Mà nếu mà mình mà làm nhiều lên thì nó sẽ lên rất là nhiều tiền. Vì vậy nên nếu mà đầu tư mà để mà nuôi rắn thương phẩm ấy, mà đầu tư nuôi theo cái mô hình như thế này thì nó sẽ không hiệu quả. Tại vì cái chi phí chuồng trại nó rất là cao. Còn mình thì mình nuôi chơi thôi, nên là mình sẽ làm theo cái kiểu này được ha. Giới thiệu sơ cho mọi người về cái rắc mà mình mới làm đó, để cho mọi người biết là lý do tại sao mười mấy ngày vừa rồi mình không ra video. Thì hồi trước là mình nuôi vào trong một cái rắc màu đen. Chắc mọi người xem các cái nội dung trước thì mọi người biết rồi đúng không? Xong rồi từ cái rắc màu đen đó bây giờ đã sửa thành cái rắc để nuôi các cái loại rắn phổ thông khác rồi. Còn các cái con rắn đột biến mà hôm bữa mà đang để trong rắc màu đen đó thì mình chuyển tạm sang cái rắc này rồi. Cái rắc này là để nuôi rắn con. Thì cái diện tích của cái khay này nè nó nhỏ hơn so với cái khay bên này. Đây là chỉ là cái chuồng để nuôi các cái con rắn mà để hậu bị á. Tức là các con rắn đột biến nó sẽ đẻ ra các con rắn con mà màu bình thường. Sau đó mình sẽ dùng rắn con đó để mình xem là có con nào đột biến hay không. Nên là nó sẽ bị dư ra rất là nhiều rắn con. Vì vậy nên là mình sẽ nuôi vào các cái khay mà nó có cái diện tích nhỏ hơn. Còn đây là khu vực để nuôi rắn bố mẹ. Thì ở nước ngoài đó người ta sẽ đánh mã cho các cái con rắn bố mẹ như thế này này để dễ quản lý. Và mình còn phải xem xét xem là phả hệ của con rắn đó là gì nữa. Ví dụ như là con rắn đó là con của con rắn nào, cháu của con rắn nào, chắt của con rắn nào. Đó, để mà lai tạo ra các cái con rắn đột biến. Như các bạn thấy trong các cái nội dung trước mà mình làm cho các bạn xem đó, thì nó đã được lai tạo qua rất là nhiều đời rồi. Và có cả phả hệ. Phả hệ là dùng trong động vật, còn nếu mà ở người thì gọi là gia phả đó. Tức là con cháu nhà ai, chắt nhà ai. Đó, phải nắm đến mức độ như vậy luôn. Chứ không phải là cứ có hai con rắn đột biến thì mình sẽ sinh sản ra được rắn đột biến ha. Thôi không có lan man nữa, bây giờ mình sẽ bỏ lót nền vào trong này, xong rồi mình chuyển các cái bạn rắn kia sang đây cho các bạn xem ha. Đụng đến kỹ thuật là bắt đầu mình lại lan man rồi. Bây giờ mấy bạn rắn mình đang để hết ở bên này này. Cái diện tích nó chật lắm nên là rắn nó đang rất là dữ. Bây giờ mình xem mà mình chuyển dần qua đi. Cái này lót nền ha. Rất là bụi. Nhưng mà đây là cái loại lót nền mà đỡ bụi nhất trong các cái loại lót nền mà đó giờ mình sử dụng rồi đó. Tại vì có một số các cái loại lót nền khác, các cái mảnh gỗ nó sẽ to hơn, và cái đó thì nó không có tốt cho rắn lắm. Khi mà rắn ăn thức ăn và nó bị dính cái phần lót nền nó vào đó thì nó không tốt cho con rắn. Còn cái lót nền này thì nó nhỏ lắm, nó mịn lắm và nó ít bụi nữa. Nó có cái mùi hơi thơm nên khi mà rắn đi vệ sinh ra đó, cái nước tiểu đó nó sẽ thấm vào trong cái này. Và cái mùi của cái lót nền này nó sẽ làm giảm cái mùi hôi của chất thải. Thì nếu mà các bạn mà vào phòng chăn nuôi của mình thì các bạn sẽ thấy nó có một cái mùi đặc trưng. Mặc dù phòng mình đã xử lý mùi rất là tốt rồi, có nghĩa là mình sử dụng cả
quạt thổi và dùng cả quạt hút. Nhưng mà cái phần mùi trong phòng nuôi thì chắc chắn nó sẽ phải có nhiều hay có ít thôi. Còn đã là phòng nuôi các cái loại động vật, ví dụ như là heo, bò, gà hay là bất kỳ một loại động vật nào thì nó đều sẽ có mùi rất là nhiều ha. Không thể nào mà triệt tiêu được hết cái phần mùi đó. Hôm nay có mấy bạn hổ mèo phun được nọc độc nữa, nên là chắc mình sẽ phải lấy một cái kính để mà đem mấy bạn này ra. Cái kệ này cái tiêu chuẩn của cái khay này đủ để nuôi rắn bố mẹ rồi đó các bạn. Thường các bạn hỏi là anh ơi sao anh nuôi các bạn rắn ở trong cái chuồng chật như vậy, nhưng mà thực ra thì rắn hổ mang thì nó không cần nhiều diện tích. Thường thì rắn hổ mang sẽ cần một cái diện tích khoảng tầm 60 x 40 hoặc là 70 x 50 là được rồi. Nếu mà mình mà nuôi chuồng diện tích rộng quá thì sau này mình sẽ không có nhiều diện tích. Ví dụ cái phòng nuôi rắn của mình nó lên tới gần 100 m² rồi mà mình đã nuôi với cái số lượng như thế này, nếu mà nuôi nhiều hơn nữa thì mình sẽ không có đủ diện tích ha. Vì vậy nên là mình sẽ tối giản cái phần diện tích của cái khay nuôi để mình coi mình bỏ bạn rắn nào vào trước các bạn ha. Đây, ở đây mình có này, các bạn thấy không? Nọc độc quá trời luôn nè. Đó, đây là một con rắn hổ đất Naya Cautia đó. Thì trong các cái nội dung lần trước mình có nói cho các bạn biết về cái hành vi phun nọc độc của một con rắn hổ mang một mắt kính, thì nó sẽ phun ra hai cái dòng độc như thế này nè. Thì nó rất là rõ ràng ha. Các bạn nhìn kỹ thì các bạn sẽ thấy, nhìn vào cái đường phun nọc độc thì các bạn đã biết là con rắn này nó là thuộc thường thì nó sẽ là hổ đất hay là hổ mèo rồi. Nếu hổ mèo thì nó sẽ phun tưa ra, phun giống như phun xương vậy đó. Các bạn hay hỏi mình là anh ơi, anh có bẻ nanh rắn trước khi mà anh tương tác với rắn không? Thì đây là câu trả lời này các bạn. Nếu mà mình mà bẻ răng của rắn thì rắn nó sẽ không phun được ra cái tia nọc như thế này. Các bạn biết tại sao? Tại vì á, ở cái nanh của con rắn nó sẽ có một cái đường rãnh và nó sẽ có một cái lỗ ra phía đằng trước. Để làm gì các bạn biết không? Tức là nó sẽ giống như là một cái ống để mà điều hướng được nọc độc khi mà phun ra đó. Vì vậy nên là nếu mà con rắn mà bị bẻ nanh rồi đó thì con rắn không thể phun được nọc độc nữa nha. Thì bây giờ mình sẽ chuyển cái con rắn này sang cái chuồng mới. Tại bạn này bán rất là dữ. Đó, nói chung là nuôi rắn cũng nhàn các bạn ha. Thì như các bạn thấy rồi đó, thái độ của mấy bạn rắn này thì rất là dữ dằn. Các bạn đừng có nói là sao rắn của anh nuôi hiền vậy. Không có hiền nha. Ấy. Từ. Ok, một bạn. Bây giờ mình sẽ chuyển bạn thứ hai ha. Mấy cái khay này nó bị bẩn rồi, mình sẽ dọn dẹp mấy cái khay đó sau. Thêm một bạn rắn bạch tạng nữa này cho các bạn xem này. Ý da, đẹp không các bạn? Bạn này trắng mắt đỏ luôn ha, cực kỳ đẹp. Rắn cái chuẩn bị sinh sản cho năm nay. Bạn này năm ngoái cũng sinh sản được sinh sản ra rắn con rồi. Ok ha, bỏ bạn này vào xong rồi mình sẽ chuyển bạn tiếp theo vô. Ok, lát nữa mình sẽ ghi các cái nhãn cho các bạn này sau. Thực ra thì cái số lượng rắn của mình nó không nhiều, nó chỉ có vài trăm thôi. Thì mình sẽ nhớ được các cái bạn rắn này là bạn rắn gì, tên gì. Nhưng mà đầu tiên thì mình sẽ phải ghi lại. Ở đây có một bạn rắn đột biến nữa này các bạn. Ây da, bạn rắn này rất là bự. Cho các bạn xem. Ây da, rất là bự, rất là to, màu rất là đẹp. Các bạn thấy không? Này. Ok, cho bạn vào chuồng ha.
Tại vì thường mấy bạn rắn này mà chuyển từ cái chuồng này sang chuồng khác á, thì các bạn ấy sẽ hơi bị kích động trong cái thời gian đầu tiên. Nhưng mà không sao, tại vì cái nhà mới thì chắc chắn là các bạn ấy sẽ thích hơn là ngôi nhà cũ. Bạn này cũng đẹp này, để mình cho các bạn xem. Bạn này là một bạn rắn đực cực kỳ đẹp. Bạn này thì không to lắm, nhưng mà bạn này tương lai thì cực kỳ đẹp trai nè, cho các bạn xem nè. Mắt đỏ lưỡi đỏ, da trắng tinh luôn ha. Đẹp cực kỳ luôn. Để mình cho bạn vào chuồng đấy ha. Mấy bạn này không thích bị làm phiền lắm đâu, tại vì đang chuyển nhà nên các bạn ấy rất là bực mình. Mấy bạn này ha, mới được có 4 bạn hả? 1 2 3 4. Bạn ở trên này để mình cho thêm gypsy vào các cái chuồng này ha. Có một số các cái khay nó có mấy cái lót nền cũ, tại vì trước đây mình cũng có dùng để mình nuôi bò sát á, nhưng mà bây giờ thì mình không nuôi nữa, mình chuyển sang làm thành cái rắc lớn như thế này này. Tại vì những cái khay này này mình phải nhập từ Trung Quốc và phải chờ để mà hàng về nữa, thành ra là trước đây thì mình order về lâu rồi nhưng mà không có xài tới, rồi bây giờ bắt đầu mới bỏ ra để làm. Cũng nói chung là do cái việc nuôi rắn này nó cũng không phải là cái công việc chính của mình nữa, nên mình sẽ sắp xếp các cái công việc chính khác rồi mình xen kẽ cái đam mê này vào. Nên các bạn thường thấy thì mình sẽ không có các cái hoạt động mua bán liên quan đến động vật hoang dã. Mình chỉ có mua bán các cái loại thức ăn cho chân rắn thôi, chứ còn về rắn thì không, mình không buôn bán rắn. Có nhiều bạn lắm, có nhiều bạn nhắn tin hỏi là anh ơi, anh có bán rượu rắn hay anh có bán rắn cân ký không, hay là anh có bán các cái sản phẩm liên quan đến rắn không. Nhưng mà trả lời các bạn luôn nha, các bạn khỏi nhắn tin cho mình. Kênh của mình là kênh bảo tồn động vật hoang dã, nên là mình sẽ không có các hoạt động mua bán động vật hoang dã như vậy đâu. Sau này các bạn đỡ mất công phải hỏi. Cái lót nền này cũng rất là mắc, 170.000 cho một bịch 3 kg, thì lúc nãy giờ mình lót mới có 10 chuồng là đã hết 170.000 rồi đó. Thì các bạn thấy là cứ một cái chuồng như này mình sẽ lót hết 17.000. Nói chung cũng mắc ha. Không, nếu mà nuôi rắn thương phẩm mà lót các cái loại lót nền như thế này thì lỗ chết luôn. Bạn rắn này chắc các bạn cũng biết luôn đúng không? Bạn này là bạn rắn Suphan của Thái Lan này. Bạn này to chết đi được. Lần trước mình làm nội dung cho các bạn xem thì bạn ấy đang còn nhỏ nhỏ thôi, nhưng mà bây giờ bạn ấy to lắm, bạn nặng lắm. Ok, thì mình thả bạn vào trong chuồng đi ha. Bạn này bạn ấy cũng hiền lắm, bạn ít có thái độ gì không hợp tác lắm. Bạn này sao cũng được, có đồ ăn là được. Ok. Tại hôm bữa mới chuyển sang đây á, nên là mấy bạn này đi vệ sinh ra trong cái chậu á, nên là mùi rất là ghê luôn ấy. Bạn hổ mèo, để mình kiếm cái kính mình đeo vô ha. Tại vì mấy bạn hổ mèo này phun rất là ghê, nên là mình sẽ dùng một cái kính để mấy bạn này không có phun vào mắt. Vào mắt đau thì không có làm được việc.
Để hôm nào mình giới thiệu với các bạn bạn rắn này ha. Bạn này là một cái bạn mà cực kỳ đẹp luôn. Này các bạn coi nè, đẹp không? Bạn này mới gia nhập vào bộ sưu tập của mình, siêu phẩm. Ok, bạn hổ mèo này cực kỳ đẹp ha. Có dịp mình sẽ giới thiệu với các bạn. Tiếp theo là bạn gì đây? Mình sẽ chuyển mấy bạn rắn đột biến sang trước, còn mấy bạn rắn thường thì mình sẽ chuyển sang sau ha, để cho đỡ mất thời gian của các bạn. Đây mình còn một bạn rắn đột biến nữa này, đẹp không? Đẹp các bạn ha. Bạn rắn này đẹp các bạn ha. Camera di chuyển chậm thôi nha, không bạn này full. Ok, để mình bỏ bạn này vào trong khay ha. Ok, xong một bạn nữa. Bây giờ chỉ còn mấy bạn bình thường thôi, thì chắc là mình sẽ làm nhanh để cho các bạn thấy ha. Bạn này thì không có gì đặc biệt. Ok. Bạn này thì cũng bình thường thôi, không có gì đặc biệt. Chỉ có cái là bạn ấy bự thôi. Ấy dạ, rất là bự. Ok, bạn này khá là hợp tác. Vậy thì mấy bạn đột biến thì đều ở trong khay hết rồi ha. Để mình cho mấy bạn màu bình thường vào đây. Các bạn thấy không? Nuôi rắn rất là tốn nha. Để mình tính chi phí cho các bạn xem sơ sơ này. Ví dụ như lót nền gypsy này thường sẽ là 17.000 cho một khay, khoảng tầm 1 tuần hay 10 ngày, hoặc là 2 tuần. Nếu mà rắn đi vệ sinh ít thì mình sẽ phải thay cái phần lót nền đấy. Sau đó nếu mà con rắn mà nó đi vệ sinh nhiều thì có thể là 4-5 ngày là các bạn đã phải thay rồi. Nó đã dơ hết luôn cả cái phần gypsy này rồi. Đó là cái phần lót nền ha. Còn chi phí cho một cái khay chuồng như thế này này, nếu mà tính đồng ra một cái khay như thế này nó sẽ rơi vào mấy trăm ngàn á, nhân lên thì nó sẽ rất là nhiều tiền. Chưa nói đến cái phần thức ăn. Nếu mà cho ăn theo thức ăn phế phẩm công nghiệp thì các bạn có thể cho ăn gà, vịt, con loại thải. Còn nếu mà các bạn mà cho ăn chuột bạch, bên mình thì có chuột bạch vô trùng đó, thì cái đơn giá bán ra cho một con chuột bạch vô trùng như vậy là 17 cho đến 20.000 đồng. Vậy thì cứ một bữa một bạn rắn này ăn 3 bạn chuột bạch đấy ha, thì nó sẽ rơi vào 51.000 đồng rồi. Vậy nên là cái chi phí để mà nuôi các cái bạn rắn đột biến này rất là cao. Một tuần bạn ấy sẽ ăn 2 bữa, một bữa 3 con chuột, 2 bữa là 6 con chuột, 6 4 24 mà nhân với 17 170 340 với lại 6 mấy ngàn nữa là gần 400.000 một tháng cho một bạn rắn này ha. Vậy nên là cái chi phí để mà nuôi các cái bạn này rất là đắt. Vì vậy nên là các bạn nếu mà có ý định nuôi các cái bạn rắn đột biến này thì các bạn phải xem là cái chi phí hàng tháng cho một bạn rắn này là bao nhiêu tiền, để các bạn xem là cái việc mà duy trì đam mê đó nó có đảm bảo hay không ha. Các bạn nghe thấy tiếng gì không? Tiếng bạn rắn này phì phò đó. Để mình để gần cái máy ghi âm lại, các bạn sẽ nghe thấy cái tiếng phì phò của mấy bạn rắn mà vừa mới bỏ sang. Thường thì mấy bạn rắn này sẽ bị stress trong vòng khoảng tầm 3-4 ngày đầu tiên. Sau khi mà chuyển sang chuồng mới thì các bạn này sẽ bỏ ăn uống nhưng mà không ăn trong vòng khoảng tầm 1 tuần
3-4 ngày. Thì thường thì chuyển chuồng như này thì mình sẽ cho các bạn ấy ăn sau chứ không cho ăn ngay. Cái móc này nó bị dơ rồi nên là mình sẽ không dùng để móc rắn khác nữa. Tại vì mỗi một con rắn nó sẽ có ký sinh trùng. Nhiều khi con này có ký sinh trùng, con khác không có. Nếu mà mình dùng chung móc bạn này qua bạn kia mà nó có chất thải ấy, thì nó sẽ dễ lây ký sinh trùng sang con khác ha. Ở đây thì mình bỏ mấy bạn chăn qua. Chăn thì chắc bạn nào cũng biết rồi đúng không? Đây là chăn đất bình thường thôi, nhưng mà đặc biệt hơn ở chỗ là đây là chăn đất đột biến các bạn. Thì nó sẽ có 2 kiểu đột biến. Đây là đột biến bạch tạng, còn gọi là caramel, có nghĩa là bạch tạng nhưng mà nó sẽ thiên sang màu đậm ấy, màu đỏ ấy. Còn nếu mà albino ấy, hay còn gọi là albino T trừ ấy, thì nó sẽ thiên sang màu trắng. Còn đây là albino T cộng, hay còn gọi là caramel, gọi thành một cái dạng đột biến riêng biệt luôn. Đó là caramel ha. Còn đây là albino T trừ này, hay còn gọi là albino này. Đây là albino. Thì các bạn nhìn sẽ thấy cái tông màu của 2 con chăn đột biến này nó khác nhau đúng không? Một con thì nó sẽ thiên sang cái màu đỏ và nó đậm. Còn con này thì nó sẽ màu nó sẽ sáng hơn và nó nhạt hơn. Đó, cũng là bạch tạng nhưng mà nó có rất là nhiều kiểu bạch tạng. Rồi nó còn có cả trắng mắt đỏ, rồi nó còn có cả trắng mắt đen. Nó có rất là nhiều các cái kiểu hình như vậy. Thì cái nội dung hôm nay đến đây thôi. Thì mình vừa mới làm xong cái dàn chuồng mới, nhà mới cho mấy bạn rắn. Thì mình làm cái nội dung này cho các bạn xem. Đồng thời là cũng cảm ơn các bạn. Có rất là nhiều bạn nói là anh ơi sao anh không mở một cái tài khoản donate, tức là một cái tài khoản để mọi người có thể đóng góp cho các cái hoạt động bảo tồn của anh, để mọi người có thể gửi tiền để anh duy trì cái hoạt động bảo vệ rắn hoặc là tái thả các cái con rắn ở trong môi trường bị mua bán và thả về trong môi trường tự nhiên đó. Thì thực ra là phúc lợi của bên YouTube trả lại cho mình cũng có, và cái phúc lợi đó nó đảm bảo được các cái hoạt động liên quan đến bảo tồn của mình. Tức là mình chưa có làm được việc gì lớn cả, thì các cái phần phúc lợi YouTube trả về thì mình đã cân đối được rồi. Vì vậy nên là xin chân thành cảm ơn các bạn khi các bạn có lòng để muốn đóng góp một phần nào đấy cho các hoạt động của mình. Thêm một lời cảm ơn nữa, đó là cảm ơn tất cả mọi người đã luôn luôn quan tâm theo dõi các cái nội dung của kênh Sứ Giả Rừng Xanh. Không ai khác, chính các bạn, những người mà đang xem cái nội dung này và các cái nội dung trước đã một phần nào đấy góp phần để mà mình làm các cái chuồng nuôi mới, các cái rắc nuôi rắn mới như thế này, để các bạn rắn có cái chỗ ở nó tốt hơn và cái điều kiện nuôi nó sẽ tốt hơn. Vậy nên là xin chân thành cảm ơn các bạn đã luôn luôn theo dõi các nội dung trên kênh trong thời gian qua. Vậy ha, tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các nội dung tiếp theo. Bye bye.